Lúc này sâu bên trong Tây Môn Sơn Trang, tại từ đường có một người đang quỳ mọp khóc lóc. Những bức tượng Phật như đang khóc cùng anh ta. Ta đáng chết, ta có tội với liệt tổ liệt tông, ta đáng chết. Bên ngoài Âu Dương Tuyệt đang trả thù Diệm Nhi. Một ý chí mãnh liệt vượt qua khỏi thương thế của vô tình, chàng vận toàn lực phát ám khí. Âu Dương Tuyệt trúng chiêu. Lại trúng. Âu Dương Tuyệt vì quá mất bình tĩnh nên đã thất thủ dưới tay của vô tình và thiết thủ. Diễm Nhi vừa bị trúng đòn của thiết thủ này lại trúng thêm đòn của Âu Dương Tuyệt, thương thế càng nặng thêm, chỉ e thần tiên cũng khó cứu chữa. Diễm Nhi, đừng sợ, ta sẽ không để nàng chết đâu. Đừng nói vậy, tình nghĩa lưỡng nan toàn, nếu huynh cứu tôi sau này không tống tôi vào ngục sẽ khó xử. Lãnh cô nương có thể cải tà quy chánh là chuyện tốt, nhưng tiếc là đã muộn. Vô tình công tư phân minh nên đã nói với Gia Lượng tiên sinh về quan hệ với Diễm Nhi. Tại sao lại bất chấp di nguyện của nghĩa phụ để cứu tôi? Vì đồng diện khách đã bị nhị bổ đầu đánh chết rồi. Diễm Nhi không cần phải lãnh trách nhiệm này nữa. Thấy huynh gặp nạn, nếu tôi khoanh tay đứng nhìn thì có còn là bạn không? Bạn, nếu chỉ là bạn thì hà tất phải hôn tôi. Vì huynh là người duy nhất đối tốt với tôi, không vì sắc đẹp của tôi. Tôi biết dù tôi có xấu như xưa huynh cũng sẽ không bỏ tôi. Chính vì lý do đó nên tôi đã hôn huynh. Không đúng. Diễm Nhi mà tôi quen biết không những có trái tim tuyệt đẹp mà còn là bạn duy nhất của tôi. Nếu không có cô nương thì sẽ không có vô tình của ngày hôm nay. Cái cô nương tặng cho tôi còn nhiều hơn những gì tôi báo đáp. Ha ha, có vẻ rất là có lý. Bản cô nương không bao giờ chịu thiệt, huynh có chịu trả nợ không? Ta đồng ý. Nàng tặng ta dũng khí, ta sẽ vận dụng nó để giải quyết những bất công trên đời này. Diệm Nhi, nàng hãy yên nghỉ đi, rồi sẽ có ngày chúng ta gặp nhau ở thế giới bên kia. Đại cục đã định, không thể để Tây Môn công tử trốn được. Phải bắt hắn làm nhân chứng. Còn có Tam đệ nữa. Dù sống hay chết thì cũng phải đưa đệ ấy về. Ai đó? Nhị sư ca. Ta có nằm mơ không đây? Sao đệ lại thoát ra được? Chuyện dài lắm. Chắc là do số phận của quỷ tử vẫn chưa dứt, hay là đệ đã gặp may. Thực ra truy mệnh còn có thể sống sót đến ngày hôm nay là ngoài vận may ra chàng còn một ý chí chiến đấu ngoan cường. Lúc truy mệnh bị vây khốn trong đường cống không có lối thoát, nhưng chàng vẫn không tuyệt vọng. Truy mệnh vẫn vận công giữ hơi thở cuối cùng phát tán vào kỳ kinh bát mạch để cơ thể hoạt động chậm nhất. Cơ thể truy mệnh dàn chìm vào trạng thái bán quy, tức từ từ thở chậm lại. Tuy có thể tạm thời giữ được tính mạng nhưng khí tức đã hết, ngũ tạng của chàng như trương lên khỏi muốn nổ tung. Chặt, khổ quá, nhưng chưa đến phút cuối thì ta vẫn chưa từ bỏ. Thực ra ý chí ngoan cường của Duy Mạnh cũng không kém gì ba bộ đầu kia. Nhưng sức người có hạn, cuối cùng Truy Mệnh cũng bị uống vài ngụm nước. Duy Mạnh chỉ cảm thấy khí huyết như muốn vỡ tung, khổ sở không sao kể xiết. Trong lúc đó trong ngục thất bỗng có tiễn đổ vỡ, nước trong hồ rút đi, Truy Mệnh mới tìm được con đường sống. Hóa ra đó là nhờ thiết thủ ra tay phá hủy Tây Môn Sơn Trang. Lạ thật, tuy khó chịu muốn chết, nhưng hình như nội lực của ta đã mạnh hơn, thương thế cũng đỡ nhiều. Chuyện lạ này thật ra có liên quan đến phút sinh tử. Trong phút thập tử nhất sinh, Truy Mệnh quyết chống đỡ đến cùng nên chàng tan áp lực khí huyết của cơ thể. Vận Thiên phái Du Miên làm cho khí bình bát mạch nóng ran lên. Như thế vừa đã thông được kinh mạch vừa có tác dụng điều tức vẫn công. Nên khi mệnh trở nên mạnh lên trong chớp mắt. Thôi đừng nghĩ nhiều. Mau mau rời đi khỏi nơi đây thôi. Đại ca nếu biết đệ vẫn còn sống chắc là mừng lắm. Nhưng Tư Mã Hoàng Phần đã triển khai hành động ở Hầu Phủ. Chúng ta mau bắt cho được Tây Môn công tử rồi về Củ Chi viện. Ủa đệ nhìn gì vậy? Nhị ca huynh mua áo mới ở đâu vậy? Cha con vô dụng không giữ được sản nghiệp của tổ tông. Không dám mong cha tha thứ nhưng cha yên tâm. Con sẽ không làm điều gì để họ Tây Môn phải mang nhục đâu. Vô Tình ơi là Vô Tình. Ngươi và những người khác đều muốn mang bí mật ở đây đi. Họ Tây Môn sụp đổ rồi thì các ngươi cũng phải chết theo. Ha ha ha. Một tiếng nổ cực lớn phá tan tành Tây Môn Sơn Trang huy hoàng tráng lệ.
Mặt trời hừng đông mang đến một ngày mới và một tia hy vọng mới. Nhưng nơi đây tất cả những ân oán và cuộc sống lại là một bức tranh tuyệt vọng. Từ lúc Lãnh Huyết và Chu Bá Vũ xuất hiện, cục diện đã thay đổi hẳn. Trên nóc nhà cũng xuất hiện mấy mươi cung thủ nhắm vào kẻ xâm phạm. Khá lắm, giờ lại có thêm mấy mươi cung thủ. Muốn đột phá vòng vây này không phải là dễ à nha. Không ngờ hôm nay ta lại biến thành con mồi của người khác đi săn. Cảm giác thật mới lạ. Băng Phong kiếm, các hạ là Bắc thành chủ Chu Bá Vũ. Ngưỡng mộ đại danh đã lâu. Không dám, bị bại trận mà vẫn khí khái như thế. Lão đại của 13 sát thủ đúng là người phi phàm. Bại trận, thủ đoạn cao minh của Gia Cát tiên sinh khiến Tư Mã Hoàng phần ta phải bội phục. Quá khen. Địch trong tối, ta ngoài sáng, nếu không kỳ binh tập xuất thì sao có thể dẫn dụ ngươi vào trong được. Trận này câu được 3 con cá lớn, quả là bội thu. Chuyện 3 ngày hôm trước trên cầu. Nguyễn Kiếm đâu? Không có, vì tại hạ không định đấu với các hạ, nhưng có một chuyện cần phải thỉnh cầu. Trên giang hồ người đáng để ta xem là bạn rất hiếm. Vì vậy rắc rối của bạn cũng là rắc rối của ta. Các hạ cứ nói đi, ta đang nghe đây. Đa tạ, hôm nay chúng tôi phải đối mặt với các cao thủ bí ẩn. Vì vậy Thế Thúc có nghĩ ra một kế muốn nhờ huynh làm một chuyện thật làm giả để xoay chuyển tình thế. Thú vị đây, trò chơi này như thế nào? Đơn giản, chỉ cần đả thương tôi trước mắt bá tánh. Không khó, sau đó. Biết huynh không chịu được buồn chán nên tôi đã nói với Thế Thúc mời huynh làm vũ khí bí mật đối phó với 13 sát thủ. Bởi vậy huynh cứ luyện Thất Xích Phong băng đi, có việc dùng tới. Tôi đường đường là thành chủ há lại để bá bá của huynh sai khiến. Tôi có một điều kiện. Chờ khi vụ án kết thúc tôi sẽ đấu với huynh một trận. Được, bản thành chủ đành phải đáp ứng yêu cầu của huynh. Ta chẳng còn lời nào để nói. Dù hôm nay có đại bại thì còn có Vô Tình và Thiết Thủ đi theo. Cũng không phải là vô ích. Hừ, đừng hòng dùng kế công tâm. Tây Môn Sơn Trang chỉ có 4 sát thủ. Với bản lĩnh của hai sư huynh ta thì dư sức để dọn dẹp bọn đó. Chính vì vậy bọn ta cũng không hề khinh suất. Trong Tây Môn Sơn Trang đã chôn một lượng lớn thuốc nổ và dầu hỏa. Vô Tình và Thiết Thủ không thể sống để rời khỏi đó đâu. Hừ, Tư Mã Hoàng Phần, người đúng là ác quỷ mà. Xin lỗi, người mắng nhầm người rồi. Toàn bộ chuyện này là do thủ lĩnh sắp đặt. Thủ lĩnh người rốt cuộc là ai? Muốn biết đáp án thì phải xem bản lĩnh của các ngươi. Nghe nói kiếm pháp của ngươi cực nhanh, lão nương ta rất muốn biết. Hy vọng là ngươi có cơ hội xuất chiêu. Ẩn không nhân, kinh hàn nhất sáp. Chà, nhanh hơn cả Mạc Tam cấp. Vậy ta sẽ nhanh hơn chút nữa. Người hồng cho ta xem tuyệt kỹ của ngươi à? Trong chớp mắt hai người đã đấu hơn 10 mấy chiêu. Từ đầu chí cuối Lãnh Huyết vẫn không có cơ hội phản công. Nhanh quá, chẳng lẽ Mạc Tam cấp trước khi chết đã nhắc tới thiên hạ đệ nhất đao là người này? Mình muốn thay thế vị trí của Lãnh Huyết quá. Chu Bá Vũ, ngươi xem ta không ra gì à? Với thân thể ngũ đoản như ngươi mà làm ta để ý được sao? Nghe nói tình nhân của ngươi là một trang tuyệt sắc, sau khi giết ngươi ta sẽ đến Bắc Thành một chuyến để nàng thấy là dài hay ngắn. Tính mạng của ngươi mới là ngắn nhất. Hừ, kiếm thế như Cuồng Phong, tên họ Chu này không phải là hư danh. Người như ngươi chưa đầy 10 chiêu đã bại. Hàn Phong thục huyết, xuyên sơn phá lĩnh, dài mà không chính xác sao bằng ngắn mà điêu luyện. Dâm tặc, ta sẽ phế đi đôi tay của ngươi. Sơn băng băng liệt, đây chỉ mới là bắt đầu thôi. Tên dâm đổ như ngươi cho xuống địa ngục đã là phúc lắm rồi. Phong thương biến dã, lần này ta bại là chắc, phải tìm cách thôi. Tuy là bảng môn tà đạo nhưng cũng lợi hại đấy. Số tiểu tử, võ công của ngươi mạnh hơn ta nhưng về kỹ xảo giết người thì ngươi còn kém xa lắm. Lão đầu, sao không động thủ đi? Sợ không thắng nổi ta hay là bất lực đến mức vận khí không được? Lão phu đang đợi đây. Đợi gì? Chờ ngươi không đánh mà tự bại. Nếu bình thường thì chỉ 6 thành công lực là đã thu thập được ngươi, nhưng lão phu đã bị tiêu hao nguyên khí không như trước kia nữa. Ta biết, nếu không ta đâu có chọn lúc này để lấy mạng ông. Nhưng tình hình của ngươi cũng đâu có khá gì hơn ta.
Ngươi khỏe hơn chỉ vì ngươi uống sinh long hoạt hổ đúng không? Thuốc này tuy có thể gia tăng công lực nhưng cũng xuống sức rất nhanh. Lão phu chỉ cần chờ thuốc ngấm là có thể dễ dàng đánh bại được ngươi. Quả không hổ danh là Gia Cát tiên sinh, danh chấn thiên hạ, không chuyện gì có thể qua mắt nổi ông. Bái phục. Lão tử chủ động lãnh giáo thân công tuyệt học của tiên sinh. Hoành tử đệ nhị kích. Đại giải thoát. Tư Mã Hoàng phần xông lên muốn tốc chiến tốc thắng. Gia Cát tiên sinh đã tổn hao quá nhiều nguyên khí liệu sẽ ra sao? Vô tình mượn sức của thuốc nổ để bắn hàng loạt mũi tên. Uy lực hơn người. 20 mấy cao thủ đều nhắm vào chính giữa. Chỉ cần Gia Cát tiên sinh ra lệnh, một trận mưa tên sẽ bắn tới để địch thủ không có lối thoát. Lãnh Huyết vẫn không có cơ hội phản kích, đao của Huyết Phượng Hoàng quá nhanh. Cuối cùng cũng có sơ hở. Tứ thập cửu lộ. Vô danh kiếm pháp. Lãnh Huyết vận toàn lực đánh vào sơ hở để phá lưới đao của Huyết Phượng Hoàng. Khoái kiếm đấu với khoái đao, ánh sáng bạc lan tỏa ra khắp nơi làm cảnh vật đều bị chém vỡ nát. Kiếm chiêu rất hiểm, chả trách Mạc tam cấp cũng bại dưới tay hắn. Trên đời này lại có đường đao nhanh đến vậy, đáng sợ thật. Lão nương đã đánh giá thấp ngươi rồi. Không dám, đường đao của ngươi làm ta kinh ngạc. Mới chỉ là mở màn thôi, tiếp theo mới là cái mạng của ngươi. Hả? Cả hai đều thần tốc như nhau, ngay cả chúng chiêu cũng không hề hay biết, thật đáng sợ. Giờ tại hạ mới hiểu Mạc tam cấp tại sao lại tâm phục như thế. Hừ, trước tiêm sắc đao của ta, khoái đao của hắn không đáng để nói tới. Ta chỉ cần dùng 6 thành công lực đã đánh bại hắn. Lấy mạng ngươi thì chỉ cần 8 thành là đủ. Tiêm sắc đao được tạo ra từ một hợp kim kỳ lạ. Lưỡi mỏng như tờ giấy khi phối hợp với chiêu ẩn không nhân uy lực lại càng tăng lên. 8 thành, đa tạ đã quá khen. Nhưng sự tự phụ của ngươi chỉ chuốc lấy hậu quả đấy. Hối hận không kịp. Nếu kiếm của ngươi nhanh hơn đao của ta chết không oán. Trong chớp mắt Huyết Phượng Hoàng có thể tung ra mấy trăm chiêu làm Lãnh Huyết phải dùng trực giác để đón đỡ, nhưng chàng cũng bị trúng chiêu. Chịu chết đi. Tặc nương, hôm nay ngươi tới số rồi. Đó chỉ là hư chiêu, chiêu thực là ở lưng của Huyết Phượng Hoàng. Vô danh kiếm pháp. Đường cuối cùng. Chiêu phản công của Lãnh Huyết là vận hết sức bình sinh. Hơn nữa chỗ tấn công lại là tử vị. Huyết Phượng Hoàng phải bó tay chịu chết. Nhưng, đao của Huyết Phượng Hoàng còn nhanh hơn cả ánh chớp. Ẩn không nhân. Tất sát nhất kỹ. Đường đao của Huyết Phượng Hoàng đầy uy lực, giống như muốn đoạt lấy thời gian và không gian. Có thể khiến lão nương giở bản lĩnh cuối cùng ra, tiểu tử ngươi khá lắm. Thần tốc kinh người, kiếm thuật của ta chậm quá, không khắc chế được rồi. Chậm, nhanh và chậm. Lãnh Huyết nhớ lại những ngày luyện tập, cậu ta luyện tập cùng với đàn ong hàng ngàn con. Dù đã cố gắng nhưng cậu ta vẫn bị ong chích. Kiếm của ta chưa đủ nhanh. Luyện kiếm mới 1 năm mà được như vậy là khá lắm rồi, con đừng quá tự ti như thế. Thế thúc, con tự biết mình chậm hơn người, nếu không rèn luyện thì rất khó. Ta hiểu lòng dạ của con. Chính vì vậy ta mới dùng tốc độ là chính, nội lực là thứ yếu. Hơn nữa cá tính của con rất hợp với vô danh kiếm pháp. Loại kiếm pháp này có thể đáp ứng được sở nguyện của con. Đa tạ thế thúc, con sẽ cố gắng hết sức rèn luyện. Không cần thiết. Sao ạ? Nên nhớ vật cực tắc phản. Trong võ học tuy nhanh thắng chậm nhưng cũng có lúc chậm thắng được nhanh. Sâu xa quá, con không hiểu. Sớm muộn gì con cũng hiểu sự diệu kỳ của chữ chậm. Nhớ lại lời dạy của Gia Lượng tiên sinh, Lãnh Huyết cầm đoàn kiếm từ từ tiến lên. Thế kiếm này làm sao phá giải được chiêu thức tốc độ của đối phương? Chà! Nếu đao của ta bị phá liên tục thì bại là cái chắc. Quả nhiên là một bá đao tuyệt đỉnh. Kiếm của người thì chậm nhưng có vận khí tốt, khá lắm. Mạng đổi mạng chẳng thiệt. Đao của ta nhanh hơn ngươi, cơ hội để lấy tính mạng người còn nhiều. Nhưng vận khí của ngươi sẽ không duy trì được lâu đâu. Vì kẻ đáng chết không thể sống lâu. Đừng tưởng nhanh là tất cả. Hôm nay ta sẽ cho cô nương biết dùng chậm thắng nhanh. Bên này thổ hành giả dùng thuật độn thổ để tập kích. Tình thế xoay chuyển.
Băng quỷ thần công. Chu Bá Vũ xuất nội lực truyền qua lưng, thủ hành giả lúc này run lẩy bẩy như bị rớt xuống băng. Phám toán không thành tho hành giả thất kinh lần về sau. Võ công của hắn là tà môn, không những dùng băng làm kiếm mà nội lực cũng âm hàn vô biên, đáng ghét. Dâm tặc, bổn thành chủ sẽ đòi lại công bằng cho những người bị hại. Sợ người không làm được. Tình thế thổ hành giả đã cực kỳ nguy hiểm. Bên phía Gia Cát tiên sinh, phù quang lược ảnh, chùa Bà Mụ sắp hạ được thổ hành giả. Lãnh Huyết đi ở thế hạ phong nhưng ý chí chiến đấu cực thịnh. Định bỏ chạy, hãy mau quyết một trận cao thấp với lão tử. Đại giải thoát. Không biết Gia Cát tiên sinh có mưu kế gì, chỉ thấy ông ấy dùng phù quan lược ảnh để tránh né. Chạy đâu cho thoát. Gia Cát tiên sinh bỉ ổi thật đấy. Các hạ nhầm rồi, lão phu chỉ né chứ không công, chỉ để cho tiện chứ không có ý nào khác. Thiết thủ đã cho lão phu biết mục tiêu sống của các hạng rất lạ lùng, nên lau khô không muốn đối đầu với các hạ. Tại sao? Vì lão phu rất muốn bắt sống các hạ, nhưng khi lão phu chưa hiểu rõ mình lại đối đầu với các hạng thì dễ bị kình lực của các hạng bức chết. Bởi vậy ông mới làm con rùa rụt cổ cho ta kiệt sức rồi mới bắt sống ta à? Nếu được bình yên thì lão phu không sợ mang tiếng sống. Được, đã vậy lão tử sẽ không động thủ nữa, xem ai thua trước. Nói rồi Tư Mã hoàn toàn đứng yên bất động như một quả núi. Nói thế nhưng y vẫn quan sát Gia Cát tiên sinh. Chỉ cần một cử động lạ là y sẽ ra tay để đưa đối phương vào chỗ chết. Tư Mã Hoàng Phần, đến lượt lão phu thỉnh giáo ý muốn của các hạ. Hồi nãy ông đợi ta, giờ đến lượt ta đợi ông. Đợi gì? Đợi ông nhìn thấy con đường thất bại của mình. Tam giới chân nguyên sát. Các cung nhỏ thủ đang bị tập kích. Tình thế xoay chuyển sang các tiên sinh không kịp suy nghĩ, chỉ vận toàn lực xuất kích. Ha ha, cuối cùng cũng chịu ra tay, tốt lắm. Đại giải thoát. Ôi! Tiếng la hét do bị đoạt mạng của đám cung thủ. Bên này Chu Bá Vũ do bị phân tâm cũng trúng chiêu của thổ hành giả. Chu Bá Vũ liền xuất chiêu đánh trả. Băng phong kiếm. Xem đây. Băng phong kiếm đánh bại băng phong kiếm. Chu Bá Vũ thất kinh vì chiêu đánh trúng mình chính là chiêu thức của mình. Gia Cát tiên sinh vừa thoát khỏi Tư Mã Hoàng Phần liền lập tức đến sân để tương cứu. Là ngươi. Đến rồi. Chính là hắn. Băng phong kiếm là tuyệt học nhà ta, vậy ngươi là ai? Ha ha, người có thể gọi ta là Tả Võ Vương hoặc thủ lĩnh bí mật. Thủ lĩnh bí ẩn đã hiện thân. Đó là Tả Võ Vương. Sao người biết được việc học gia truyền nhà ta? Ngươi sẽ không bao giờ có câu trả lời vì ngươi là người ngoài cuộc. Và cũng sắp là người thiên cổ. Lá búng ra nhanh như chủy thủ. May mà Lãnh Huyết cũng nhanh đưa đoàn kiếm đỡ lấy. Phi hoa trịch khí uy lực quá mạnh, chả trách Chu Bá Vũ cũng thất bại. Chu Bá Vũ bại chủ yếu là vì kinh ngạc khi thấy đối phương xuất chiêu giống mình. Trông hắn chẳng có chút gì là bị trọng thương cả, khéo giả vờ lắm. Đừng hòng có ai động được vào bằng hữu của Lãnh Huyết ta. Bổn vương rất thích những người trọng tình trọng nghĩa. Ta sẽ lấy lại bằng hữu ngươi cuối cùng. Với thực lực của Tả Võ Vương, lúc này chuyện quyết định ai chết lại trong tầm tay. Thủ lĩnh đến thật đúng lúc. Nếu không lão tôn khó thoát chết. Người vất vả quá. Chỉ cần thủ lĩnh hứa ban cho nhiều hậu phi thì chút khổ sở này có đáng gì. Yên tâm, khi thiên hạ đã thuộc về ta thì hậu cung sẽ thuộc về ngươi. Hừ, dâm tặc. Thập tam sát thủ. 13 sát thủ mỗi người một tuyệt kỹ nhưng đều trở thành công cụ giết người. Mỗi người đều có một nhược điểm để lợi dụng. Còn Tư Mã Hoàng Phần, Tả Võ Vương đã có cách gì để làm cho một kẻ vô dục vô cầu như hắn phải quy phục. Một người độc thế như vương gia không ngờ lại là loạn thần tặc tử bất nhân, làm sao lòng dân kính phục được. Từ xưa người Lưu đại sự đều bất chấp tiểu tiết. Hơn nữa chuyện công tội cứ để đời sau hậu xét. Tiên sinh hà tất phải bận lòng. Ông thao túng 13 sát thủ gây ra không ít vụ huyết án. Đều là vì muốn chiếm ngôi ư. Đương nhiên, Liệt Sơn Thần Quân, Thành Đỉnh Thiên, đều là những trọng thần mãnh tướng của triều đình. Họ tuy đã thoái ẩn nhưng vẫn còn ảnh hưởng rất lớn.
Vì vậy muốn thành đại sự thì phải diệt trừ những cựu thần này trước. Vương gia cùng một dòng họ với thánh thượng nhưng không được chọn làm hoàng đế. Ông là người đại trí đại năng nhưng lại không có đất dụng võ nên khó tránh khỏi chuyện bất mãn. Còn Can Lục Vương, một kẻ hữu dũng vô năng sao cũng trở thành mục tiêu của ông. Hắn ngầm câu kết với Sái Kinh tưởng có thể qua mắt được bổn vương này, thật là ngây thơ quá. Nếu lão phu đoán không làm thì người đứng sau vụ Cam Lục Vương xuất lĩnh 3.000 quân công Tích Thần hầu phủ là vương gia chứ không phải Sái Kinh. Ta chỉ thuận nước đẩy thuyền, tạo mâu thuẫn giữa tiên sinh và Sái Kinh, lại vừa tiêu diệt được Can Lục Vương. Chỉ tiếc tiên sinh không vì chuyện đó mà trở mặt với Sái Kinh. Làm kế hoạch của bổn vương gặp khó khăn, chính vì vậy ta lại càng coi trọng tiên sinh. Lão phu quan vị thấp kém với Sái Kinh đâu có xứng để vương gia coi trọng. Bổn vương gia ngoài việc hiểu biết võ học của thiên hạ, từ nhỏ đã am hiểu quân thư, khổ công nghiên cứu binh pháp. Cho đến lúc này cả đời ta chỉ phạm một sai lầm. Ta đã đánh giá thấp tiên sinh, chỉ vì trước sau ta vẫn không hiểu tại sao ta không khống chế, không trừ khử được tiên sinh, nên ta mới xem tiên sinh là mục tiêu cuối cùng. Năm xưa trong cuộc tỷ thí ở Hoàng Thành, cửa ải cuối cùng của Gia Cát tiên sinh là Tả Võ Vương. Người này thân thủ siêu quần, nếu thâu nào phán thì bổn vương sẽ như hổ mọc thêm cánh. Này ta cứ để bên cạnh không quân chờ khi nắm rõ gốc tích rồi mới tùy cơ chiêu dụ. Xin đắc tội. Ý đồ mưu phản của Tả Võ Vương đã có từ trước nên mới giờ thủ đoạn tiến cử Gia Cát tiên sinh. Uy danh của Gia Cát tiên sinh làm cả Võ Vương phải để ý. Ông cho thuộc hạ dò la thân thế để tìm hiểu tình hình và tâm ý của Gia Cát tiên sinh. Gia Cát tiên sinh quả là không làm Tả Võ Vương thất vọng. Trong vài năm ông đã làm ngự tiền đệ nhất hồng nhân, sánh ngang với thừa tướng Sái Kinh. Chỉ cần tìm thấy sở cầu của Gia Cát tiên sinh là Tả Võ Vương sẽ lập tức chớp lấy. Nhưng Gia Cát tiên sinh ngoài việc tạo phúc cho lê dân chẳng cần gì thêm. Điều này khiến Tả Võ Vương đành phải thúc thủ. Nhưng mười mấy năm điều tra cũng không ai biết được lai lịch của Gia Cát tiên sinh. Tả Võ Vương đành thi hành kế hoạch giết người. Khi cả Võ Vương thực hiện âm mưu đoạt vị của mình thì quyền lực của Gia Cát tiên sinh cũng lớn mạnh, tạo thành hai thế lực đối kháng nhau. Gia Cát tiên sinh ngoài việc tu luyện võ học tinh thâm, còn có 4 môn sinh đắc ý nên thực lực mạnh hơn trước rất nhiều. Lại càng làm Tả Võ Vương lo sợ. Sau nhiều lần ám hại Gia Cát tiên sinh không thành, cuối cùng Tả Võ Vương cũng đánh giá được vị trí đối địch của Gia Cát tiên sinh. Cả Võ Vương hiểu rằng để đối phó với Gia Cát tiên sinh cần phải cất một mẻ lưới lớn, quyết một trận để đoạt lấy thành công. Để Gia Cát tiên sinh không nghi ngờ Tả Võ Vương đã không tiếc tính mạng của cả nhà để đối phương mất cảnh giác. Sau đó ông dùng tâm pháp độc môn tử bế kinh mạch. Không ngờ trên đời này lại có người ác độc như thế. Vì bản thân mà tự tay hủy diệt toàn bộ gia đình. Mục đích của ông là làm cho Gia Cát tiên sinh phải tiêu hao nguyên khí. Mặt khác ông còn phái Tư Mã Hoàng Phần giả vờ bị bắt giam để làm nội ứng. Tả Võ Vương tin rằng chỉ cần có ông và 3 sát thủ là có thể khống chế được cục diện. Dù có xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn thì kết cục vẫn không thay đổi. Chỉ vì trừ khử ông mà già trẻ lớn bé nhà bổn vương đều phải vong mạng. Ông thật đáng chết. Nhưng sai lầm lớn nhất của vương gia không phải là đánh giá thấp lão phu mà đã tự chà đạp chính bản thân mình. Ha ha, bổn vương vì không muốn chà đạp mình, càng không muốn bại trong tay tên hôn quân đó nên mới bất chấp tất cả. Lão phu không mong lưu danh thiên cổ, chỉ mong đừng thẹn với lương tâm. Ông muốn làm việc gì thì bổn vương sẽ thành toàn cho ông. Một đấu với 3 lãnh huyết khó lòng thắng nổi. Tứ đại danh bổ từ khi xuất đạo đến giờ đã trải qua không biết bao nguy hiểm nhưng cuối cùng cũng hóa nguy thành an. Vương gia có biết tại sao không? Ta nghe đây. Vì họ có một trái tim chính nghĩa, đỉnh thiên lập địa. Lãnh huyết lao vào Tư Mã Hoàng Phần. Huyết Phượng Hoàng và Thổ Hành Giả cũng lập tức lao lên. Tư Mã Hoàng Phần không tham chiến có lẽ vì hắn chỉ thích thể nghiệm cái chết. Một mình Huyết Phượng Hoàng cũng đủ làm lạnh mét vất vả. Nay làm thêm một Thổ Hành Giả nữa làm sao chàng địch nổi. Tiên sinh quả là thông minh, ta bất động ông cũng bất động. Đừng lo,
Học trò yêu của ông sẽ chết rất nhanh thôi. Nạp mạng đi. Dù có chết ta cũng không chết một mình. Sư đệ nói quá lời rồi. Ngay lúc này Thiết Thủ và Truy Mệnh đã về tới. Thổ hành giả yếu nhất lập tức trúng chiêu. Nếu không nể tình ngươi đã từng giải vây cho ta thì ta đã kết liễu ngươi rồi. Cũng may ta đến kịp lúc, trò hay thế này mà thiếu ta thì thật là tiếc. Đại sư ca đâu? Đại sư ca đã hy sinh rồi. Lãnh Huyết cảm thấy một nỗi đau uất nghẹn không nói nên lời. Nhưng máu của chàng như đang sôi lên. Hắn ta bị sao thế? Tên điên này cứ để cho ta, đệ lo cho Thế Thúc đi. Chúng ta lại gặp nhau, hữu duyên thật. Đây là lần cuối cùng vì nếu ta không chết thì ngươi chết. Tư Mã Hoàng phần ta không mong gì, chỉ mong ngươi cho ta một cái chết thật sảng khoái, chớ làm ta thất vọng đó. Yên tâm, ngươi sẽ được như sở nguyện mà thôi. Hoành Tử Tam Kích, Xích Thủ Hung Quyền. Thế Thúc, con đã về đây. Nhai Dư có di ngôn gì không? Không, Nhung di nguyện chắc chắn là bắt tất cả bọn hung đồ. Hê chỉ thêm 2 tên bổ khoái thì không xoay chuyển được tình thế đâu. Vừa nhìn thấy Tả Võ Vương, Truy Mệnh lập tức vận công. Dường như chàng đã biết ai là hung thủ. Tả Võ Vương vẫn rất tự tin, vì lão biết Truy Mệnh đang trọng thương nên vẫn bảo toàn đại cục. Thế sự không có gì là tuyệt đối. Không chừng lão phu chỉ phái những môn sinh này độc chiến đã có thể lật ngược được tình thế. Vương gia có dám đánh cược không? To be continued.